Con người không tìm thấy ma trong rừng. Chính rừng đã buộc con người phải tạo ra ma. Không phải ngẫu nhiên mà ở bất kỳ nền văn minh nào, từ Đông sang Tây, từ người Việt, người Mường, người Thái, cho đến các bộ tộc Amazon, châu Phi hay Bắc Âu, rừng luôn là nơi cư trú của ma quỷ, thần linh và những điều cấm kỵ. Khi con người bước vào rừng, họ không chỉ bước vào một không gian địa lý khác, mà bước sang một thế giới hoàn toàn khác, nơi những quy tắc quen thuộc không còn hiệu lực. Ở đó không có ranh giới rõ ràng, không có đường đi cố định, không có tiếng gọi của cộng đồng, và cũng không có ai chứng kiến nếu bạn biến mất. Người hiện đại thường hỏi, ma rừng có thật không? Nhưng người xưa chưa bao giờ đặt câu hỏi như vậy. Với họ, câu hỏi quan trọng hơn là làm sao để sống sót khi bước vào rừng. Và câu trả lời không nằm ở sức mạnh cơ bắp, không nằm ở vũ khí, cũng không nằm ở sự thông minh đơn thuần. Câu trả lời nằm ở niềm tin. Rừng quá lớn, quá rậm rạp, quá im lặng. Trong rừng, mọi âm thanh đều có thể là lời cảnh báo. Một cành cây gãy có thể là thú dữ, một làn gió lạnh có thể là dấu hiệu của cái chết. Khi con người không thể hiểu, họ buộc phải gán cho nó một ý nghĩa. Và từ khoảnh khắc đó, ma và thần ra đời. Hãy thử hình dung tổ tiên chúng ta cách đây hàng nghìn năm. Họ sống thành làng, thành bản, có tiếng người, có luật lệ, có tổ tiên. Nhưng chỉ cần bước qua ranh giới cuối cùng của làng, nơi những thân cây bắt đầu khép lại, mọi thứ thay đổi. Ánh sáng yếu dần, đường đi biến mất, thời gian dường như chậm lại. Trong rừng, con người không còn là kẻ thống trị. Họ trở thành sinh vật yếu ớt, dễ tổn thương, và luôn có nguy cơ không bao giờ quay trở về. Trong một không gian như vậy, lý trí không đủ để bảo vệ con người. Luật pháp của làng không còn tác dụng. Không có trưởng làng, không có người chứng kiến, không có sự trừng phạt xã hội. Nếu không có một sức mạnh vô hình nào đó giám sát, con người sẽ dễ dàng vượt qua mọi giới hạn. Và chính lúc này, thần linh xuất hiện. Thần rừng không chỉ để thờ, mà để thay thế luật lệ. Ma rừng không chỉ để sợ, mà để ngăn con người đi quá xa, ở lại quá lâu, hoặc phá vỡ những cân bằng mà họ chưa hiểu hết. Rừng trở thành một không gian ngoài con người. Ở đó, mọi thứ đều có linh hồn. Cây cổ thụ không chỉ là cây, mà là nơi trú ngụ của thần. Dòng suối không chỉ là nước, mà là nơi có ma nước. Hang đá không chỉ là đá, mà là cửa sang thế giới khác. Khi con người gán linh hồn cho rừng, họ không làm điều đó vì mê tín. Họ làm điều đó để sống sót. Bởi khi tin rằng rừng có thần, con người sẽ đi chậm lại. Khi tin rằng rừng có ma, con người sẽ cẩn trọng hơn. Khi tin rằng có những điều không được xâm phạm, con người sẽ tự giới hạn bản thân mình. Cấm kỵ sinh ra từ rừng. Không được chặt cây vào ban đêm. Không được gọi tên nhau trong rừng sâu. Không được huýt sáo khi trời tối. Không được ngủ dưới gốc cây lạ. Mỗi điều cấm kỵ đều gắn với một câu chuyện. Và mỗi câu chuyện đều có một thực thể đứng sau. Một hồn ma, một vị thần, một linh vật canh giữ. Những câu chuyện ấy được truyền từ đời này sang đời khác. Không phải để giải trí, mà để cảnh báo. Người nghe có thể không hiểu lý do thật sự, nhưng nỗi sợ đủ mạnh để khiến họ ghi nhớ. Điều đáng nói là, rừng không cần ma để tồn tại, nhưng con người thì cần. Khi khoa học chưa tồn tại, khi bản đồ chưa được vẽ, khi ánh sáng nhân tạo chưa chiếu tới, thì ma và thần là công cụ duy nhất giúp con người lý giải những cái chết bí ẩn, những lần mất tích không dấu vết, những âm thanh không thể giải thích. Một người đi vào rừng và không trở về. Không có thi thể, không có nhân chứng. Nếu không có ma rừng, câu chuyện đó sẽ trở thành một khoảng trống không thể chấp nhận. Và con người không thể sống chung với khoảng trống ấy. Vì vậy, họ lấp đầy nó bằng huyền thoại. Ma rừng không chỉ là nỗi sợ cá nhân, nó là ký ức tập thể. Nó là lời nhắc rằng, đã có người chết ở đây, đã có người đi quá xa, đã có người không tuân theo cấm kỵ. Khi một đứa trẻ nghe kể về ma rừng, nó không chỉ học cách sợ, mà học cách biết giới hạn, biết đâu là nơi an toàn, biết khi nào nên quay đầu, biết rằng có những không gian không thuộc về con người. Ở nhiều nền văn hóa, rừng còn là nơi cư trú của những linh hồn chưa được siêu thoát, những người chết không mồ mả, những kẻ chết nơi đất lạ, những sinh mạng bị rừng nuốt chửng.
rừng trở thành nghĩa địa vô hình. Và khi cái chết không được nhìn thấy, nó trở nên đáng sợ gấp bội. Ma rừng vì thế không chỉ là sản phẩm của trí tưởng tượng, mà là biểu hiện của nỗi ám ảnh sâu xa nhất. Sợ biến mất mà không để lại dấu vết. Ngay cả khi con người bắt đầu chinh phục rừng, chặt cây, mở đường, lập đồn trại, những câu chuyện về ma và thần vẫn không biến mất. Chúng chỉ thay đổi hình thức. Người ta bắt đầu kể rằng, rừng bị phá sẽ nổi giận, thần rừng sẽ trừng phạt, tai nạn sẽ xảy ra, dịch bệnh sẽ xuất hiện. Những câu chuyện này tiếp tục đóng vai trò như một cơ chế tự điều chỉnh. Khi không còn rừng nguyên sinh, con người lại cần một nỗi sợ mới để ngăn chính mình đi quá xa. Và có lẽ điều đáng suy ngẫm nhất là khi rừng biến mất, ma rừng cũng dần biến mất. Nhưng cùng lúc đó, con người lại tạo ra những khu rừng mới, những không gian mà họ không kiểm soát được. Thành phố khổng lồ, thế giới số, trí tuệ nhân tạo, những hệ thống vượt ngoài hiểu biết cá nhân. Ở đó, những dạng ma mới xuất hiện, nỗi sợ vô hình, thuyết âm mưu, những thế lực không tên. Điều này cho thấy, ma không thuộc về rừng, ma thuộc về con người. Chỉ cần có một không gian vượt ngoài khả năng kiểm soát, con người sẽ tạo ra thần và ma để lấp đầy nỗi bất an của mình. Vì vậy, khi hỏi vì sao rừng luôn gắn với ma, thần và cấm kỵ, có lẽ câu trả lời không nằm trong rừng, nó nằm trong chính chúng ta, trong nhu cầu được bảo vệ, trong nỗi sợ bị lạc lối, trong mong muốn tin rằng, dù ở nơi hoang dã nhất, vẫn có một trật tự nào đó đang tồn tại, và có thể, ma rừng chưa bao giờ là kẻ thù của con người. Chúng là dấu hiệu cho thấy tổ tiên chúng ta đã đủ thông minh để biết sợ đúng chỗ, đủ khiêm nhường để biết mình không phải trung tâm của vũ trụ, và đủ khôn ngoan để tạo ra những câu chuyện giúp cộng đồng tồn tại qua hàng nghìn năm. Nếu bạn cảm thấy những câu chuyện như thế này khiến bạn nhìn thế giới quen thuộc bằng một góc nhìn khác, nếu bạn muốn tiếp tục giải mã những lập nghĩa ẩn sau tín ngưỡng, huyền thoại và nỗi sợ cổ xưa của con người, hãy follow và subscribe kênh YouTube để không bỏ lỡ những hành trình tiếp theo vào thế giới của myth và sự thật đằng sau chúng.